Tết đoàn viên, Tết của sự tri ân. Ngày hôm nay em Tuyết vô cùng happy khi tự mình đi chuẩn bị những món quà vô cùng tuyệt vời dành cho đối tác của mình, thay cho lời tri ân của mình tới những người đã, đang và sẽ đồng hành cùng với mình trong thời gian sắp tới. Để có được Tết của ngày hôm nay, đó là sự đồng hành, sự cống hiến, sự tận tụy của rất nhiều những đối tác nghiệp xung quanh Tuyết, có gia đình của Tuyết, tuyến trên của Tuyết, thầy cô của Tuyết, bạn bè của Tuyết, thậm chí là quý khách hàng của Tuyết đã không ngừng đưa ra những lời góp ý, cải tiến để giúp Tuyết có thể trở nên happy, thành công giống như bây giờ. Đó chính là những cái gì tâm huyết nhất mà ngày hôm nay Tuyết đã chuẩn bị cho đối tác của mình. Chúc cho tất cả quý đối tác có một Tết đoàn viên thật là ấm áp, hạnh phúc và bình an bên gia đình.